Phần này thì nó sẽ giúp cho chúng ta phân đoạn này, phân kỳ, tạo thành các lớp bản vẽ khác nhau và rất là tiện khi chúng ta làm hồ sơ và làm thống kê trong phần Revit các bạn nhé. Ở đây thì mình sẽ bật Revit lên. Đây, các bạn xem này. Ở đây thì mình đang dùng cái hệ Deformatrix nhá, hệ đơn vị mét milli. Và các bạn nhìn cái góc này này, facing. Thế thì ở đây nó sẽ phân lớp cho các bạn nhé. Ví dụ như ở đây thì mình có thể là phân một cái lớp là hiện trạng này, hay là một cái lớp gọi là phương án, đúng không? Đấy, có thể là phương án A, phương án B, hoặc là có thể là giai đoạn 1, giai đoạn 2, giai đoạn 3. Và trong giai đoạn 1 có những cái gì, cấu kiện gì, đúng không? Giai đoạn 2 là có những cái gì, thì nó sẽ giúp cho các bạn thể hiện bản vẽ được tốt hơn và thống kê theo từng giai đoạn được các bạn nhé. Trong trường hợp này thì mình sẽ vào phần Manage đi. Các bạn tích vào cho phần Face ở đây cho mình nhé. Thế thì mặc định thì nó sẽ có hai cái kiểm là Setting và New Construction. Setting thì các bạn có thể hiểu rằng là cái phần hiện trạng, đúng không? Ở đây thì cho nó dễ nhìn thì mình có thể rằng là mình tích đúp vào đây đi, mình rename nó đi, đổi cho nó một cái tên. Giả sử mình ghi là hiện trạng. Các bạn có thể ghi tiếng Anh, tiếng Việt đều được nhá. Hiện trạng bản vẽ đi. Xong. Rồi. Ở cái phần bên dưới này thì chúng ta có thể ghi là giai đoạn 1, giai đoạn 2, giai đoạn 3, đúng không? Thì bây giờ thì mình cứ làm một cách đơn giản cho các bạn hiểu cái công cụ này đã nhá. Mình sẽ ghi là phương án mới. Apply. Ok. Các bạn nhìn nhá, chúng ta đang ở cái bảng gọi là Project Phase. Hai cái bảng này mình sẽ nói sau nhá. Cái này cũng rất là đơn giản thôi. Ok. Rồi, bây giờ tạm thời mình sẽ vẽ hệ lưới các bạn nhá. Phím tắt là phím GR, chúng ta vẽ hệ lưới này. Và khi chúng ta vẽ nhá, thì các bạn chú ý như này này. Muốn vẽ ở giai đoạn hiện trạng thì chúng ta tích vào phần hiện trạng. Sau đó chúng ta vẽ nhá. Thì mọi thứ chúng ta vẽ nó sẽ nằm trên hiện trạng. Các bạn nhớ nhá. Rồi, chúng ta dùng lệnh GR chúng ta vẽ đi. Đây, giả sử như này. Đó. Ở đây thì mình sẽ là số 1 nhá. Rồi, bây giờ mình sẽ copy cái này ra này. Nó trở thành số 2. Rồi, tương tự này, GR này. Đấy, cái này nó là trục A các bạn nhá. Thì cái trục tiếp theo chúng ta copy ra. Nó là trục B. Và đây nhá, mình sẽ dùng lệnh DI Dimension, đúng không? Để mình ghi chú cho cái này. Rồi, bây giờ thì mình sẽ kéo cái thanh này nó nhỏ lại nhá. Chúng ta dễ cái kiểm soát, dễ nhìn. Bây giờ thì mình sẽ chọn trục 2 là mình chọn là 5.000 đi. 5 mét, đúng không các bạn? Tương tự này, trục B này, mình tích vào đây, mình chọn 5.000. Rồi, xong. Đây, chúng ta đã có một cái hệ trục đơn giản như này rồi, đúng không? Đó, tất cả những gì chúng ta đang vẽ nhá là chúng ta đang vẽ trên lớp bản vẽ hiện trạng các bạn nhá. Cái lưới trục này thì mình hoàn toàn mình có thể để ở hiện trạng được, đúng không? Bây giờ thì mình sẽ cho một cái cột vào đi. Cột đây thì mình chọn cột 220 nhá, và mình cho sẽ là từ tầng 1 lên tầng 2 theo chiều cao, đúng không? Đấy, cái này rất là đơn giản. Rồi, ở đây mình ấn Grid này và mình quét như này thì nó sẽ vào trong tất cả các vị trí giao nhau của lưới, đúng không? Rồi, lúc này thì chúng ta vẽ thêm tường các bạn nhá. Đây, ở đây mình sẽ tạo lại tường là 220 3 lớp và mình sẽ vẽ như thế này. Tất nhiên là chúng ta sẽ phải join các cấu kiện này lại với nhau mọi người nhé. Rồi, ở đây mình để tỷ lệ là 1/50 đi. Đây là phần hiện trạng các bạn nhé. Thêm vài cái cửa đi, giả sử như một cái cửa như thế này. Và có thêm 2 cái cửa sổ đi. Đấy, 2 cửa sổ nó lệch nhau như này nhá. Trong phong thủy thì mình thường tránh các cửa mà nó đối diện với nhau. Hoặc là nếu đối diện nhau thì chúng ta sẽ phải có cái bình phòng ở đây để chúng ta ngăn cản cái khí nào không từ bên nọ sang bên kia, đúng không? Ở đây tạm thời thì mình để như thế này đi. Đó. Đây, cửa mở ra ngoài các bạn nhé. Bây giờ thì mình xây mới thêm một cái bức tường nữa đi. Đây, mình có thể mình xây mới cong ra bên ngoài này nhá. Trong quá trình mình làm nhá thì mình tích vào đây này. Xây mới này. Thì khi mà mình chọn phương án xây mới nhá, các bạn thấy rằng là cái phần hiện trạng nó sẽ bị mờ đi, đúng không? Đừng quan tâm đến nó, chúng ta cứ vẽ xây mới đã. Ở đây thì mình vẽ một cái tường này đi. Cũng tương tự là mình sẽ chọn cái tường này. Mình vẽ xây mới, mình vẽ một đường cong đi. Rất là đơn giản đó các bạn, tương tự này. Mình sẽ như thế này. Rồi, và tương tự đi, xây mới thì chúng ta cũng có thể dimension nó được, DI, đúng không? Ở đây thì mình sẽ chọn cái trục này cho nó dài ra ngoài này cho các bạn dễ nhìn nhá. Cửa sổ đi. Giả sử như vậy các bạn nhé. Thì các bạn nhìn này, nếu mà chúng ta để sang cái phần hiện trạng bản vẽ thì tất cả những cái gì chúng ta vẽ nhá, nó sẽ nằm trong cái phần hiện trạng. Còn nếu mà chúng ta chọn chế độ phương án mới này thì tất cả cái gì chúng ta vẽ ra thì nó nằm trong một cái lớp bản vẽ phương án mới nhá. Đó, nó khá là đơn giản đúng không các bạn? Thế thì bây giờ mình sẽ thử thống kê cho các bạn xem nhá. Mình sẽ vào trong phần view này, schedule, thống kê khối lượng này.
Ở đây thì mình sẽ chọn là tường đi. Family and Type. Các bạn có thể chọn thêm một số biến số, ví dụ như là Arial, đúng không? Hay là Volume. Sau đó thì chúng ta ấn nút OK các bạn nhé. Đây, một bảng thống kê nó đã hiện ra rồi. Và ở đây, giả sử trong trường hợp này, trong bảng thống kê nhá, tôi muốn rằng là chỉ thống kê những cái khối lượng nằm trong cái phần hiện trạng bản vẽ thôi, thì tôi chọn cái này nhá. Thì chúng ta xem này, đây, hiện trạng này, thì nó có chừng này, cái bức tường, đúng không các bạn? Và nó sẽ có chừng này này, mét vuông này, mét khối, đúng không? Bây giờ nhá, mình tích vào cái nút này và mình chọn là phương án mới, thì mọi người sẽ thấy rằng sao? Nó xuất hiện này, thêm cả hai cái bức tường này nữa này, chúng ta vừa vẽ thêm đây, đúng không? Nó rất là đơn giản. Nếu mà chúng ta chọn là hiện trạng thì nó chỉ có 4 bức tường thôi. Còn nếu chúng ta chọn là phương án mới thì nó có thêm 2 bức tường nữa là 6 bức tường, đúng không? Tức là nó sẽ bao gồm phương án mới và bao gồm cả hiện trạng phương án cũ các bạn nhá. Wow. Rất là nhiều bạn hỏi mình, anh ơi, nhưng mà bây giờ em muốn rằng là cái phương án mới này này chỉ thống kê nguyên 2 cái bức tường mới thôi, bỏ những bức tường cũ này đi, thì chúng ta làm như thế nào? Ở đây các bạn chú ý nhá, phase filter là cái bộ lọc về cái phân lớp, đúng không? Nếu chúng ta chọn là show all thì nó sẽ có tất cả các bạn nhá. Còn trong trường hợp này, nếu chúng ta chọn là show new, tức là những cái gì chúng ta vẽ mới thôi, các bạn nhìn này. Đó. Nó khá là đơn giản. Mình chọn none này thì nó bao gồm 2 này, 4 này, 6 này. Hoặc là các bạn chọn là show all thì nó sẽ có tất cả phương án mới và phương án cũ. Rồi, thống kê, đúng không các bạn? Rồi, cái này khá là đơn giản các bạn nhá. A few moments later. Bây giờ mình sẽ vào trong phần modify, nó có một cái kiểm được gọi là demolish. Và khi chúng ta tích vào đây, tích vào hai cái tường này này, thì nó sẽ hiểu rằng đây là hai cái bức tường sẽ bị phá hủy. Sau đó thì bức tường mới nó được xây ở đây, đúng không? Bây giờ thì chúng ta thử ra môi trường 3D nhá. Đây, 3D này. Thì các bạn thấy không? Cái tường nào ấy mà chúng ta phá hủy thì nó auto mặc định nó sẽ có màu đỏ nhá. Tất nhiên là chúng ta có thể chọn được những cái màu sắc theo ý muốn của mình nhá. Nhưng mà hiện tại mặc định thì nó sẽ cho các bạn là cái bản vẽ này, cái tường này bị phá hủy nó sẽ hiện màu đỏ này. Thế các bạn nhìn thấy không? Nó khá là dễ nhìn, đúng không? Đây, cái tường này và cả cái cửa này sẽ bị phá hủy, đúng không? Đó, khá đơn giản đúng không mọi người? Thứ nhất là về hiển thị này, nó hiển thị là cái này là bị phá này, đúng không? Và nó sẽ là nét. Có một số bạn hỏi mình là bây giờ em chỉ muốn thống kê những cái phần mà chúng ta đã phá hủy đi thôi, thì chúng ta có thể làm như sau nhá. Các bạn có thể là vào trong này, đúng không ạ? Nó sẽ không có cái phần phá hủy mà nó sẽ là hiện trạng xây mới thôi, đúng không? Ở đây thì chúng ta sẽ có thể là chúng ta sẽ vào menu này. Sau đó thì các bạn vào trong phần face cho mình nhá. Và đây, chúng ta có thể tạo một cái bộ lọc mới ở trong này cũng được mọi người nhá. Các bạn nhìn này, đây được gọi là các lớp bản vẽ, đúng không? Các giai đoạn này. Còn cái face filter này là cái bộ lọc hiển thị nhá. Thế thì ở đây thì các bạn sẽ thấy rằng là mặc định thì có những cái này. Và chúng ta nhìn qua một tí thì chúng ta sẽ thấy là các cái chỉnh quản lý của nó khá là hay. Đây là tên của bộ lọc này. New này thì các bạn hiểu rằng là cái phần xây mới, đúng không? Existing này là cái phần là các bạn hiểu là hiện trạng. Còn demolished này, cái này nó liên quan tới cái phần mà chúng ta phá hủy, đúng không? Thì khá đơn giản thôi, chúng ta có thể là ấn new này, tạo thêm một cái mới đi. Ở đây thì mình ghi một cái bộ lọc là tường phá hủy. Thì trong này nó có các chủ đề này. By category là các cấu kiện, đúng không? Ở đây thì mình sẽ chọn là not đi, display này, tức là nó sẽ không hiển thị cái phần new này, đúng không? Rồi, tiếp tục này, phần hiện trạng tôi cũng muốn nó không hiển thị. Còn trong cái này này, tường phá hủy demolish này. Rồi, ở đây thì tôi sẽ chọn là by category đi. Chúng ta quay về cái bảng thống kê này nhá. Và ở đây này, phase filter, ở đây tôi sẽ chọn là tường phá hủy. Thì các bạn thấy không? Nó chỉ thống kê hai cái bức tường mà chúng ta đã phá hủy mà thôi, đúng không? Đó, nó khá là đơn giản, đúng không ạ? Chúng ta có thể là thống kê các giai đoạn khác nhau được. Bộ lọc này nó cực kỳ quan trọng các bạn nhé. Nó sẽ lọc cho chúng ta những cái gì mà chúng ta muốn thống kê, muốn nhìn thấy. Lại có thêm một câu hỏi nữa là bây giờ anh ơi, bây giờ em muốn rằng cái cửa này của em này, khi mà em làm phương án mới thì nó cũng bị phá hủy cùng với lại cái này. Tương tự thôi, chúng ta tích vào đây thôi. Đấy. Và tôi tích đây này. Thì cái này nó cũng nằm trong lớp bị phá hủy. Khá là đơn giản, đúng không? Đó. Có một số bạn lại hỏi mình tiếp này. Bây giờ em muốn rằng cái cửa này của em này nó sẽ nằm trong cái phần gọi là xây mới cơ. Và chỗ này này thì em có thể là chọn cái này này. Và các bạn có thể chọn ở đây phần mới. Thì tự nhiên cái hiện trạng này của chúng ta này nó sẽ xuất hiện trong phương án mới. Rất nhiều bạn hỏi mình là anh ơi, bây giờ em muốn thay đổi màu sắc hoặc thay đổi cái hiển thị của các lớp bản vẽ này thì có được không? Được chứ?
các bạn lại vào trong phần Manage nhá. Sau đó các bạn tích vào phần Face ở đây này. Graphic Override, tức là nó sẽ quản lý chúng ta các cái đường nét nhá của các cái giai đoạn này, đúng không? Các lớp này. Ở đây giả sử nhé, tôi muốn hiện trạng của tôi là các đường nét là màu đỏ đi để chúng tôi dễ nhìn, đúng không? Thì ở đây này, Surface là cái phần bề mặt, đúng không? Còn cắt này là tại mặt cắt nhá. Ở đây thì ví dụ như là tôi muốn rằng là cái hiện trạng của tôi nhá, nó là nét màu đỏ đi, thì tôi chọn vào cái này này. Sau đó tôi chọn màu đỏ thôi, đúng không các bạn? Màu đỏ đây này. Tôi có thể là chọn được rằng là cái thể loại đường nét là gì, có thể là solid là đặc, đúng không? Còn có thể là nét đứt ở đây này. Ở đây tôi chọn đặc đi. Độ dày tôi cho bằng 2 tại mặt cắt này. Ở đây trong phần mặt cắt nhá, tôi muốn là phần hiện trạng của tôi này, thì cái phần mặt cắt của nó thì đường line nó được thể hiện bằng nét màu xanh chẳng hạn nhá. Thì tôi tích vào cái nút này này, tôi tích vào đây và tôi chọn màu xanh các bạn nhá. Ok, apply. Đó các bạn thấy không? Đây này, đây có phải đây là hiện trạng đúng không? Hiện trạng này, nét cắt này, đúng không? Đó các bạn thấy không? Đây này. Rồi tương tự cái phần gọi là demolish này này, vì tôi sẽ lại quy định tiếp nhá. Đường line nó này, tôi sẽ chọn nó là màu lam đi. Sau đó này, tại mặt cắt này, tôi cũng chọn nó là màu lam đi. Thế các bạn thấy không? Đây, mặt bằng chúng ta đang nhìn đây này, đó chính là mặt cắt bằng có cao độ là 1m2 so với lại cốt sàn, đúng không các bạn? Đó, thì các bạn hiểu là như này. Các bạn muốn nhìn ở trên mặt bằng mà nó ra được màu nhá, thì chúng ta sẽ phải vào cái phần nét cắt này này. Đó, còn cái này nó liên quan tới 3D bề mặt khi chúng ta nhìn ở phối cảnh. Thì các bạn thấy không? Mình có thể rằng là quản lý được màu sắc nó rất là dễ dàng ở đây. Các bạn ra 3D này, chúng ta sẽ thấy đây màu này, đúng không? Mặt bằng này, màu này, rất là đơn giản đúng không mọi người? Đó là cách mà chúng ta có thể quản lý được màu sắc cho cái phần lớp bản vẽ nhé. Trong trường hợp này thì chúng ta không muốn màu sắc thì chúng ta có thể cho nó về màu đen hết thôi. Giả sử những công trình này của chúng ta nó là xây mới hoàn toàn nhé, và nó sẽ không có phần hiện trạng. Các bạn có thể sang cái phần này, hiện trạng bản vẽ. Các bạn chọn tất cả những cấu kiện này, đúng không? Sau đó các bạn tích vào đây này, phần mới nhá. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ sang phần phương án mới để chúng ta triển khai các bạn nhé. Đối với một phương án mới thì mình sẽ phân các đợt xây dựng ra trong cái bản vẽ để các bạn nhìn cho rõ hơn nhé. Ví dụ như sau. Ở đây thì mình sẽ vào cho phần Manage này và mình tích vào phần Face. Ở đây mình sẽ tạo thêm một cái mới đi, chọn cái này này. Mình ấn nút Insert ở đây này. Đó. Thế thì chỗ này nhá, thì các bạn sẽ thấy là Before thì chúng ta sẽ chèn một cái lớp đằng trước và After sẽ chèn một cái lớp đằng sau, đúng không? Ở đây mình sẽ chọn là After đi. After, đúng không? Thế thì ở đây có thể mình sẽ ghi là giai đoạn 1. Đó, chỗ này này, mình có thể ghi là giai đoạn 2. Mình có thể copy cái này nhá, còn nhá. Sau đó paste xuống bên dưới này này. Và đổi thành số 2 thôi, đúng không? Tương tự này. Giả sử như giai đoạn 1 nhá, thì mình sẽ chỉ là đổ cột thôi, đúng không các bạn? Mình có thể ghi chú ở đây này. Giai đoạn 2 mình sẽ là xây tường, đúng không các bạn? Giai đoạn 3 lắp cửa. Ví dụ như vậy còn nhá. Rồi, ấn nút Apply. Ok. Thế thì bây giờ này, mình sẽ chọn tất cả. Sau đó thì mình sẽ filter, bộ lọc, đúng không? Ở đây thì mình sẽ chức năng là không chọn gì nhá. Sau đó thì mình sẽ chọn là Structural Column ở đây. Apply, ok. Thì mình sẽ chọn nhanh được cột, đúng không? Cho nó vào giai đoạn 1. Tương tự này, mình sẽ chọn tất cả những cái tường này này. Filter, đúng không? Mình chọn tường nhá. Giai đoạn 2, đúng không các bạn? Ok chưa các bạn? Tương tự mình sẽ chọn tất cả cửa này. Mình sẽ chọn vào giai đoạn 3, đúng không? Các bạn thấy rằng khi chúng ta thể hiện bản vẽ thì chúng ta cũng có thể rằng là dùng những cái này, đúng không? Đây, giai đoạn 1 này, nó chỉ có nguyên cột thôi, đúng không? Giai đoạn 2 này, bắt đầu nó có cái phần tường rồi, đúng không? Và giai đoạn 3 này thì các bạn sẽ thấy là nó có thêm cửa, đúng không? Cách quản lý này nó cũng khá là tiện lợi cho các bạn phân giai đoạn khi công trình của các bạn lớn. Nice.
Bây giờ mình sẽ bật phần mềm Revit lên. Đây, có rất nhiều bạn lưu cái file này sang bên Cat 3D, sau đó chúng ta vào trong phần mềm SketchUp để chúng ta import vào, đúng không? Bây giờ thì mình thử làm theo cách như vậy các bạn nhé. Rồi, mình vào trong phần file này, export Cat đi. Sau đó thì mình chọn là 3D Cat. Nó hỏi chúng ta này, bạn muốn chọn cái gì đúng không? Tôi muốn chọn theo cái view nhìn đi, 3D. Rồi, next này. Ở đây thì mình ghi nhá là 3D tổng thể. Sau đó mình lưu nó lại này. Ok này. Các bạn nhớ nhá là chúng ta nên lưu ở định dạng đuôi Cat 2007 nhá, cho nó thân thiện các bạn nhá. Bây giờ thì chúng ta sẽ sang phần mềm SketchUp. Bên phần mềm SketchUp này thì chúng ta vào trong phần file import. Đây, chúng ta chọn là DVG các bạn nhé. Đây, 3D tổng thể đúng không các bạn? Các bạn nhớ nhé là khi chúng ta import vào ấy thì các bạn phải để option ở đây này là mm nhá. Và các bạn thấy không ạ? Nếu mà chúng ta để một cái file Revit như vậy, chúng ta đưa sang phần mềm SketchUp thì nó sẽ là một group, và bên trong group này nó là các đối tượng tự do. Như thế này thì các bạn thực sự là quản lý nó rất là khó. Và mình thì mình sẽ không chuyển file sang phần mềm SketchUp bằng cách này. Mình sẽ làm như sau. Tạm thời bây giờ mình xóa đi các bạn nhé. Bên phần mềm Revit Architecture thì mình sẽ phân lớp ra. Các bạn chú ý này. Bên môi trường Revit nhá, mình sẽ vẽ một cái khối hộp như thế này. Mình sẽ vào cho phần Architecture. Đó, sau đó thì Model Input nhá. Nó hỏi các bạn này, bạn muốn vẽ một đối tượng mới nhưng cái đối tượng đó có thuộc tính là gì? Giả sử ở đây mình chọn là cây work các bạn nhé. Ok, mình vẽ một khối hộp tự do như thế này. Cho nó một cái độ dày các bạn nhé. Rồi, finish này. Bây giờ thì mình sẽ dùng một cái lệnh VV. Lệnh này là cái lệnh hiển thị tối cao của phần mềm Revit. Và ở đây nhá thì mình có thể là mình chọn cái đầu tiên này, sau đó mình kéo xuống này, mình chọn cái cuối cùng ấn nút Shift nhá. Thì nó sẽ chọn tất cả các cái đối tượng 3D của chúng ta, đúng không? Ta tích vào cái kiểm này thì nó sẽ bỏ chọn, đúng không ạ? Lúc này thì chúng ta sẽ chỉ chọn những cái cấu kiện kết cấu thôi nhá. Mình thì mình sẽ phân thành từng lớp ra, sau đó mình sẽ đưa sang phần mềm SketchUp, sau đó mình ghép các lớp lại với nhau. Như vậy thì chúng ta sẽ quản lý group nó được kỹ hơn rất nhiều. Ở đây thì mình sẽ chọn là Structure Column này, sau đó là Structure Framing này. Ngoài ra thì mình dùng cả cái cấu kiện này nữa này, Floor sàn. Các bạn nhớ nhá là chúng ta phải cho cả cái cây work này nữa nhá. Xong rồi đấy, apply, ok. Có thấy không? Lúc này thì chúng ta chỉ hiển thị kết cấu bao gồm cột này, dầm này, sàn này và cái hình này thôi, đúng không? Đó. Bây giờ thì mình sẽ vào trong phần file này, export Cat này, DVG nhé. Next này. Ở đây thì mình sẽ chọn đuôi Cat 7 nhá, mình ghi là 1 chấm kết cấu. Xong rồi đấy các bạn ạ. Chúng ta đã xuất được các cấu kiện kết cấu ra. Tương tự nhá. Mình có thể Ctrl Z cái này lại này. Và mình gõ lệnh VV. Lúc này thì mình sẽ ẩn những cái kết cấu đi và mình sẽ để là riêng tường và riêng mái thôi các bạn nhé. Tương tự này, mình cũng sẽ chọn tất cả cái này. Rồi, lúc này thì mình lại tách cái lớp tường này nhá. Để cho các bạn làm việc cẩn thận hơn thì chúng ta có thể dáng tách riêng một lớp tường thành một group nhá. Ở đây mình chọn là riêng tường thôi. Và cây work này. Apply, ok. Tương tự, mình sẽ vào trong phần file, export, next. Ở đây mình sẽ chọn là 2 trừ. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. The gas in the back of the set, never leave. She's so bad, hit the gym, made the bed. Hit the gas in the back of the set, never leave. She's so bad, hit the gym, made the bed. Hit the gas in the back of the set, never leave. She's so bad, hit the gym, made the bed. Hit the gas in the back of the set, never leave. She's so bad, hit the gym, made the bed. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work.
I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts, but something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. Chiếc hộp này đó là phòng cái trường hợp mà khi chúng ta xuất những cái file nó quá lớn thì có thể chúng ta sẽ bị văng lung tung trong cái phần mềm SketchUp các bạn nhé. Và sau khi chúng ta hoàn thành xong thì chúng ta có thể rằng là vào từng cái cấu kiện này, và chúng ta xóa cái hộp đi. Ví dụ trong trường hợp này, mình trong cái này xóa hộp này đi này. Mình vào trong cái lớp tường này, mình xóa cái hộp này đi nhá. Mình vào trong cửa sổ này, mình xóa cái hộp này đi. Tuy là nó hơi mất công nhưng nó sẽ quản lý đối tượng cho chúng ta rất là chuẩn, đúng không? Và các bạn xem này, đây, nó phân thành từng lớp, đúng không? Từng group này, đúng không? Cửa là một group riêng, đúng không các bạn? Và trong cái cửa này nhá, đây, nó vẫn giữ thuộc tính cho chúng ta, đúng không ạ? Ở bên phần mềm Revit thì family nó thay đổi thì tất cả các family khác nó thay đổi theo. Bên SketchUp này nó cũng tương tự như vậy. Khi chúng ta đưa một cái family sang phần mềm SketchUp thì nó vẫn giữ được cái thuộc tính đó nhá. Đây, một family thay đổi thì tất cả các family nó thay đổi theo. Đó là cách mà chúng ta đưa một cái mô hình 3D từ phần mềm Revit sang phần mềm SketchUp các bạn nhé. Chúc mọi người thành công. Mình vừa mới chia sẻ cho các bạn một số những cái chỉ dẫn nhỏ nhỏ liên quan đến cái phần mềm này. Hy vọng thì nó sẽ giúp ích cho các bạn trong cái quá trình thiết kế nhé. Nếu bạn thấy video này hay thì có thể like, share và theo dõi kênh của mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Audio Jungle.